Như này. Ok. Đi. Đi đi. Trời. Rất là đấy. Đi. Ở đấy có một cái bàn cao đấy, có một bàn cao đấy, Sẽ có bàn cao. Nó xô đi. Nó xô đi. Cho nước đi. Ăn rồi đi. mày cứ quay nhá, tao phải gồng lên cho nó thơm. Thu đi.